Hello cả nhà, đây là món xôi sắn cực kỳ là ngon. Hôm nay mình đã mua được tại siêu thị Sáng Nhung và đặc biệt là món xôi này thì nhìn rất là ngon. Có nhiều bạn cho rằng là giảm cân thì không được ăn những món mà có tinh bột nhiều hoặc là chất béo nhiều. Tuy nhiên, nếu như các bạn biết cân đối giữa đạm, đường và chất béo thì bạn vẫn có một chế độ ăn uống khoa học lành mạnh và giảm được cân. Chính vì thế mà chúng ta cần phải có những huấn luyện viên về dinh dưỡng và Trang sẵn sàng đồng hành cùng bạn trong quá trình giảm cân và tư vấn cho các bạn ăn uống khoa học nhất nhé.